5 loại nước phổ biến càng uống càng lùn, càng uống càng thấp đi mà rất nhiều người chưa biết và ngày nào cũng uống. Ngoài các cái thức uống được khuyến khích giúp tăng chiều cao như là sữa tươi, trái cây tươi, nước mầm đậu vân vân, thì một số loại nước lại có khả năng cản trở tăng chiều cao rất là nhiều. Và anh chị hãy xem là mình có đang uống những cái loại này hay không nhé. Thứ nhất đó là trà sữa, thứ hai đó là nước ngọt có ga, thứ ba đó là nước uống chứa caffeine, thứ tư đó là nước ép trái cây đóng hộp, và thứ năm đó là rượu bia. Những cái thức uống này gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe, làm ảnh hưởng đến quá trình phát triển chiều cao. Ngoài ra nó còn đào thải canxi qua đường nước tiểu, làm chậm quá trình tăng chiều cao của anh chị đấy. Anh chị có đang uống những cái loại này hay không? Nếu có thì hãy hạn chế tối đa nhé. Và hãy giúp Trang chia sẻ cái điều này cho nhiều người cùng biết, để cùng nhau chăm sóc và bảo vệ sức khỏe anh chị nha. Lương Thị Trang cùng bạn chăm sóc và bảo vệ sức khỏe mỗi ngày.